Got it! Cái này là để khi nào hết cách ly mình qua Hàn Quốc mình giải phẫu cái lỗ chân. Giờ chưa còn cách ly, còn giãn cách xã hội cho nên chưa ra được Hàn Quốc. Tiếng hát nha. What do you think about video me? If you like video and now remember subscribe the channel THÜİNG TV and like, and share and comment video. Yes, thank my friend, thanks for watching. Let's try again later. Đây là không phải là múa lửa, múa rìu ở mắt thợ nha nè. Là trong thời gian vừa qua mình cũng có xem trên cái số liệu phân tích trên YouTube á, là cũng có người nước ngoài tương tác với mình, cho nên mình nói tiếng Việt không thì người nước ngoài họ cũng chả hiểu nữa, cho nên mình phải tương tác một vài câu tiếng Anh, giao lưu giao hữu với bạn bè trên quốc tế. Còn ý nghĩa của câu vừa rồi thì mình nói đó là thì cũng dễ hiểu thôi, mình nói là tiếng Việt cho các bạn dễ xem dễ hiểu luôn. Là quý vị có nghĩ gì về video của mình, quý vị nếu thích video của mình hãy nhớ đăng ký kênh, chia sẻ, bình luận và bấm thích video. Cảm ơn các bạn rất nhiều, cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Thì nội dung nôm na nó là như vậy, cũng dễ hiểu thôi. Rồi, ngày mới chúc các bạn bình an trong cuộc sống. Nhớ đăng ký kênh 10 Chuỗi TV. Cảm ơn các bạn nha.